về Long An quê em ruộng lúa ngàn, bờ tre ru mát thấp thoáng trắng những cánh con. Xuống chẹt xem ra dưới nữa trời. Cái thằng chẹt cua ta đi xe biển luôn, xong một cái thằng chẹt này. Xong ra không đưa xuống chẹt được. Lấy cầu ra. Dạ. Sửa sang đa lại. Đó, nhấc lên thành luôn. Giữ sợ cái cộ nó xuống mình dựa vô cộ đó. Hai chiếc sen đa, đây chiếc không? Đây chiếc riêng. Còn cái chẹt nó xuống cầu. Cộn nóng lòng. Còn chiếc xe trên bờ nữa không biết có xuống không. Sửa xe Honda nãy giờ. Cái cồn nó mấy cắt nằm rồi. Rồi cồn này. Lần này cái cồn xuống rồi cái lìa kịp. Canh nó đi. Xuống rồi nữa các anh chị các bạn. Đó, xuống cái cầu sắt kìa. Rồi nằm trên cái cầu luôn rồi. Hai chiếc xe Honda.
xong rồi. Kubota để xe 70 như vậy ha. Rồi bắt đầu cộ xuống rồi. Cộ nó về xuống cái mông nó nằm dưới lường mấy chắc. Còn chiếc ra nữa. YouTube gì đó. Bây giờ chị chuyển máy đi đâu? Đồng Nhà là chỗ nào? Ở đó là kêu là gì ta? Mình mới hả? Xuống khỏi Bà Hạt 2 hạt không? Vậy hả? À. Rồi máy xuống này chạy. Chẹt sắt, máy cắt, máy kéo, rồi bye bye nha. Cánh đồng buổi chiều với những con kênh. Đây là những hàng tràm. Cho coi những cái cảnh đồng quê tí xíu. Đây con kênh. Đó, kênh này ở trong này nhỏ, còn kênh ngoài là kênh lớn. Ở cái chiếc máy cắt máy kéo nó vừa xuống cái chẹt. Giờ nó chạy mình còn nghe tiếng nữa. Cánh đồng lúa này là chưa cắt. Thầm thầm luôn, múc mùa, bùi bát, bình nhẫn xong, cánh đồng, buổi chiều muộn, mình đi dọc cái bờ kênh. Video của Long An Tử Vi của Quỳnh Văn Vũ tới đây cũng kết thúc. Cảm ơn các anh chị các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại những video sau nhé.